Hello, good afternoon. Good afternoon, teacher. Okay, are you feeling better now? Yes. Okay, you still look very tired though, right? Yes. Uh, okay, so compared to yesterday, are you more tired or are you less tired? Maybe less tired. Okay, maybe less tired because yesterday when we were saying goodbye after the lesson ended, I saw that you were not as excited as I expected. So I guess you were super tired back then, right? Yes. Okay. Right. So, did you take any medicine? Mm, Yes, I take the medicine to Like uh for take medicine for coughing, for sore throat, something like that? yes. Yes. Okay, right. Right. So you said that you're the only one who got COVID, right? You're the only one in your family that got COVID. Your brother got COVID too, but it's less serious than you do. Yes, maybe. Huh. Okay. So do you have to how do you say? You have to stay separately from your family? Do you have to stay separately from your family? Yeah, yes, of course. I need to stay in my room for a week. For a week, right? So nobody can like approach you, nobody can talk to you, right? Yeah, my mom just brings me food and medicines. So Okay. Do you think that is like uncomfortable in any way? now it's really uncomfortable, really uncomfortable. Yes, I want to be alone and just like sitting in front of a computer playing games alone, and no one can complicate it. And no one can complain, right? No one can complain. Yes, So this is like yes, your dream comes true, right? yes. Okay, so what about studying? Do you still like have your school gone back to studying offline? uh, because my class have about yeah, 10 people have have been infected, so we turn back to study online. Okay, you just But go you go yes, back to but I studying think online. yeah, but I think next week my class will return to study offline. Next But week? I yes, but That's I think okay, continue. but I think I can go to school because mm, um it's just not I had doesn't mm, Like it's not as serious as you thought, right? còn chưa đủ ngày để quay lại chưa. Like not enough, right? You don't right, nó gọi như là hết thời gian cách ly đúng không? Gọi là chưa Yeah, hết thời gian yes, cách yeah, ly. Okay. yes. Right, you can say that my quarantine time is not over. Right, my quarantine time is not over. So that is the way you say it. Yes. Đây, quarantine ở đây là cách ly, được chưa? Quarantine là cách ly, còn là theo quarantine time là thời gian cách ly thôi. Right, your quarantine time is not over. Good thinking. Right, so in the next week you will go back to school, right? Next week you will go back to school. My class will go back to school, but Yeah. except me Oh, and but except you, and except for some you. of my friends and some of my friends too. Yeah. Okay, I see. Right. So, you're studying online right now, right? So, can you still attend the classes, or you're too tired to study? I'm still attend to the classes, but I'm just listening. Mm. I'm just listening to my teacher because I cannot speak. But But that, yeah, I think that's good. My teacher cannot call me a like, for a test. Yeah. okay, like he or she cannot call you to answer the questions, right? Yeah. Yes. Okay, I see. But now you're speaking to me and you're still sick. So, is it okay for you if we continue, or no, you don't want you don't want to talk at all today? Now we can talk today. It's okay.
Okay, it's okay because it's much better than yesterday. Thank you. Okay, right. Now, I would like you to keep talking because we're going to do some speaking tests today also. It's not an actual test. It's not an actual test. It's just a small test to see if you are able to like express your ideas about this topic, right? This is also one of the like one of the topic that can be used for IELTS Part 2. Nó có thể được dùng trong cái IELTS phần 2 của phần nói luôn. Cái chủ đề này này. Use appropriate past tense to talk about the last time you were. Thì cái dạng đề của nó sẽ như sau. Ví dụ như là describe a time that you were exhausted này, hay là amazed, bad temper, disappointed gì đó. Rồi sau đó nó sẽ thêm 4 cái ý vào để cho mình có thể nói được, đúng không? Right? Okay, Yes. but now this kind of topic is less detailed than the questions in IELTS. So I hope that you understand what we're going to do. Right, so now you're going to tell me about a time that you got exhausted, amazed, or one of the situation like this, like, but you have to use past tenses. Is that okay? Okay. Okay. Right. Okay, so I give you 2 minutes to prepare for the talk, and I would like to listen to your ideas. Right. Okay, so you have 2 minutes to choose your topic. Too exhausted. One, or like not choose a topic. I mean like choose one situation, one or two situation. It's up to you. Right. So you can either choose that you want to talk about the time that you were bad tempered or the time you were worried, right? Choose one or two and talk about it. Choose one. Okay, you just choose one. And what situation was that? I think it's exhausted. Okay, exhausted, right? Okay, thank you for choosing. And now I will give you around 1 minute and a half so you can prepare your ideas and organize it to make a complete paragraph. Is that okay? Okay. Okay, 1 minute and a half. Right. Okay. So 1 minute and a half is over. Right. Are you ready to talk about talk about the topic? Yes. Okay. So please describe a time that you were exhausted using past tenses. Okay. Yes. A few days ago, I got COVID, and yes, I think it was the worst time ever in my life. I got a fever, a bad fever, and a sore throat. It's made me exhausted and really tired. I could not speak because of the sore throat. I need to have I had to take a lot of medicines, uh, and I cannot and I couldn't smell anything. The food also tastes bad because I cannot taste
anything. But just I think just it's about 3 days. My I am I got better, and like you see, I am perfect now. Okay, right. That's okay. So Okay, so so that's it, right? So that's it. yes, that's it. Okay, right. Okay, that okay, so like last time I told you that whenever you want to tell me something, there needs to be at least three parts to your story, right? An opening, a body, and an ending. So I see that you have already got a very good opening. It's very short but like very direct. Một cái mở bài rất là ngắn nhưng mà nó trực tiếp vào đề luôn. Like you see, yeah, like 3 days ago I got COVID. Đó là một cái mở bài thực sự nó rất là ngắn gọn xúc tích và có thể hiểu được. Còn cái ending thì cô có nghe ra rồi, nhưng mà nó thực sự là không có rõ ràng và mạch lạc lắm. Thường thì các bạn làm đến cái phần ending là đều bị vậy, nó không có mạch lạc, nó rõ ràng lắm, nhưng cô vẫn nghe được. Đó, bởi vì là Minh đã nói đến cái việc mà ở mấy những ngày gần đây thì tôi đã trở nên khá hơn rồi, đúng không? Đó, nhưng mà nó vẫn thiếu một cái gì đó, ví dụ như là mình có thể nêu cái cảm nhận của mình về cái trải nghiệm lần này xem sao, đúng không? Khi mà thêm vào cái phần ending ấy, mình có thể thêm một chút gì đó là cảm nhận của mình đó, để tạo nên cái điểm nhấn đặc biệt cho cái ending. Giống như mình có thể nói là uh, although I was truly exhausted, but it was also a valuable experience for me, right? Because I got to experience the world's like biggest cái bệnh truyền nhiễm là gì the world's biggest pandemic in the last 20 years, something like that, đúng không? Một cái bệnh truyền nhiễm lớn nhất cả nước trong 20 năm vừa qua. That you can add your feelings like that. Okay, you can add your feelings like that. And about your body, it was perfect because you managed to use the past tenses very correctly, good job. I'm just a little bit worried about your voice because you didn't seem to be healthy at all. Like you said in your speech, you said that you're perfect now, but like what I'm seeing is that you're still very tired and you need more rest. Just woke up. I just woke up Just, after sleeping. you just woke up after sleeping. Okay, like I can hear from your voice that you haven't been talking like very much lately, so your voice is kind of low. That is one. Your voice is kind of broken, I guess, because of the cold and the fact that you had a sore throat that hurts your throat a lot, đúng không? Đau họng lắm. Yes. Okay, right. Try to drink a lot of what is it? Try to make use of pomelo, trái bưởi, oranges, and like tamarind. Tangerine, sorry, tangerine. Tangerine là quả quýt, còn tamarind là trái me. Right, try to make use of the fruits like pomelo, oranges, and tangerine because they contain a lot of vitamin C. Quite good for yourself, actually. Right. Okay, thank you. Right, now we continue the lesson. Okay, used to and would, like you these two like grammatical points is very easy for you, right? Because you have already used them, you have already learned them, right? Used to Yes. và would là hai cái điểm ngữ pháp khá là dễ cho mình bởi vì mình đã từng học rồi, và ngoài ra thì còn sử dụng khá nhiều nữa. Used to là nói về một cái hành động mà đã làm trong quá khứ, đã từng làm trong quá khứ, bây giờ không còn làm nữa. Đó, nên nó mới có tên gọi là đã từng. Còn would là would là nó giống như là đặt trường hợp giả định xem là mình có thể làm gì đó không, mình sẽ làm gì đó không, thay thế cho will, đúng không? Thay thế cho will. Đó. Rồi ngoài ra thì would còn được sử dụng trong nhiều trường hợp nhỏ khác nữa. Bây giờ mình cùng xem thử ha. Rồi. Đây, we used to and would to talk about past habits and situations that were different in the past. Đó, thấy chưa? Rồi, past habits, những thói quen trong quá khứ, chắc chắn là sẽ phải dùng used to rồi. Đó. Và would là nói về những cái việc làm mình đã làm trong quá khứ nhưng mà bây giờ không còn, kiểu như là
có thể thay đổi đi nhiều, nó thay đổi đi đôi chút đúng không? Thay đổi đi nhiều chút, không phải là thay đổi đàng hoàng hoàn toàn. Right. Rồi vậy thì nhắc lại là used to và would nói về các cái hành động trong quá khứ, các cái thói quen trong quá khứ mà mình đã làm. Rồi. His family used to be extremely poor. Right. Nhìn vào câu này thì mình thấy có used to ở đây mà use ed này thì mình biết được rằng đây là cái cấu trúc nói về việc mà gia đình này trước đây đã từng rất là nghèo nhưng mà bây giờ thì không còn nghèo nữa. Rồi, tiếp câu thứ hai. When he was young, he would spend time studying medicine. Đúng không? Đây là nói về một cái thói quen trong quá khứ. Nhưng mà cái thói quen này nó còn tiếp tục đến bây giờ không? Không biết. Cái thói quen này có tiếp tục đến bây giờ không thì không biết. Được chưa? Rồi, vậy thì nó khác nhau là ở cái used to là nó có cái lời khẳng định rằng đã chấm dứt rồi, việc này không còn lặp lại nữa. Còn cái he would spend time studying medicine thì nó là một cái thói quen đã diễn ra trong quá khứ, còn bây giờ có hay không thì chưa biết. Được chưa? Rồi, ok. We don't use used to or would when we say how long a past habit or situation lasted. Không được phép sử dụng used to hay là would để nói về cái kiểu như là nói về cái thời lượng, đúng không? Nói về cái thời lượng của một cái thói quen trong quá khứ hoặc một cái tình tiết nó xảy ra kéo dài như thế nào. Không được phép xài used to và would trong trường hợp này. Đó. Rồi, we use the past simple instead. Thay vào đó chúng ta sẽ sử dụng thì quá khứ đơn. Ví dụ, he went to college for 5 years. Rồi, đi học đại học trong vòng 5 năm. Đã đi học đại học trong vòng 5 năm. Rồi, not he used to go to college for 5 years. Rồi, không thể nào mà xài cái cấu trúc là đã từng đi học đại học trong 5 năm được. Hoặc là he would go to college for 5 years. Nhớ, ở trong trường hợp này thì used to là chỉ thói quen. Với cả chỉ cái thói quen đã từng làm trong quá khứ, và cái would go này cũng vậy. Thì cho mình. Rồi, cô nói có nhanh quá không? Cô nói có nhanh quá không? Am I talking too Oh, fast? Okay, no, no. good, thank you. Right. Next, we don't use would with state verbs. Rồi, như lần trước cô có chỉ ra state verb với cả action verb nó khác nhau chỗ nào. Đó là state verb là chỉ những cái trạng thái hay là chỉ thiên về cái ý chí, về suy nghĩ hơn, đúng không? Đó thì mình gọi là state verb. Rồi, vậy thì những cái động từ đó không được phép đi chung với would. Và thay vào đó chúng ta sẽ phải sử dụng used to. Mình xem thử. He used to love reading. Not he would love reading. Được chưa? Nếu như mà mình xài trong câu hiện tại đơn ấy, câu hiện tại đơn thì là I would love reading. Now, I would love to read, đúng không? I would love to read thì nó sẽ hợp lý hơn. Đúng không? I would love to read. Rồi, nhưng mà ở đây thì không được như thế. Ok. We avoid using would with question and negative. Chúng ta tránh sử dụng would với câu hỏi và các cái thì phủ định. Did he used to play with cars? Would he play with cars? Nếu như mà bây giờ mình xài would he play with cars, nó giống như là anh ấy có muốn chơi với xe hơi, đúng không? Would he like to play with cars nó sẽ hợp lý hơn. Nhưng mà ở đây vì mình đang nói là would để nói về các cái hành động trong quá khứ thì nó không thể nào là would he like được. Đó, nhưng mà người ta đã rào trước cho mình rồi là would trong quá khứ không được phép xài với câu hỏi. Cho nên là mình tránh cái việc mà đưa would vào câu hỏi ha. People didn't used to become famous so easily in the past. People wouldn't become famous so easily in the past. Rồi, một lưu ý nữa là would không được sử dụng ở thì phủ định trong quá khứ. Chỉ đơn giản thế thôi. Right? Rồi, trên đây là phần lý thuyết cho used to và would. Rồi. The structure never used to and would never are common negative from. Rồi, ở đây nó đang kêu là look out, tức là mình gặp những cái trường hợp này thì mình không được phép nói là nó sai ngữ pháp rồi, mà thực ra nó lại là những cái cụm ngữ pháp rất đúng. I never used to, cái này phải là like chứ không phải là like nha, cái này là like nè. Rồi, sorry. I never used to like curry. Tôi chưa bao giờ thích cà ri cả. Rồi, she would never come swimming with us. Này, ai vứt cái chữ e ở trên không? Ok, can you wait? Này là ai vứt chữ e ở trên và vứt xuống dưới nè.
She would never come swimming with us. Rồi, như mình đã nói là cái would hồi nãy nó không được sử dụng trong thể phủ định đúng không? Tức là không được phép thêm not vào. Nhưng mà ở đây thì nó lại có xài được never nhé. Nó là một cái trường hợp ngoại lệ đặc biệt. Never thì được xài trong trường hợp này. Is that okay? Rồi, vậy used to thì mình thường đi với phủ định như thế nào nhỉ Minh nhỉ? Không phải là never thì mình còn phủ định nào khác không? Không phải là never là phủ định của used to thì mình sẽ thêm cái từ nào để biến nó thành phủ định của used to nhỉ? Used to not. No, used to not. Didn't used to. Được chưa? Didn't used to. Đó. I didn't used to cry a lot, đúng không? I didn't used to cry a lot. Hồi xưa tôi không có hay khóc nhiều như vậy đâu. Đó, hồi xưa tôi không có hay khóc nhiều như vậy. Vậy thì cái never used to với didn't used to này nó đang khá là giống nhau, có thể thay thế cho nhau được. Chỉ là cái didn't này nó đang gắn cái phần quá khứ của used to này, cho nên là khi không xài didn't nữa thì phải trả quá khứ lại cho used to nha. Được chưa? Ok, nice. Ok. Rồi. Right. So now please read this. Read the exam. Okay. Okay, read the text and find the example of used to and would in the text. Bây giờ mình sẽ đọc rồi sau đó là cho cô biết được những cái ví dụ nào đang có cái used to và có cái would. Có cái used to và có cái would ở trong đây nha. Được chưa? Tìm những câu sử dụng used to và would trong bài đọc sau. Với câu đầu tiên nó đã làm mẫu cho rồi, đó là didn't used to play. Used to play. Uh-huh. Used to read a lot. Ok, chính xác. Used to read a lot. Tiếp theo sẽ là What did he used to read as a 5 years old boy? ok, what did he used to read? Good job. Next. Would read everything he could find about human Ok, he would read everything. Rồi, chính xác. Rồi, nhắc lại là would mà sử dụng trong cái quá khứ thì sẽ nói về một cái hành động mình hay làm trong quá khứ nhưng không nói đến sự kết thúc là bao giờ, được chưa? Rồi. Tiếp theo. Rồi, anything else? Mình có tìm thấy ví dụ nào khác nữa không? Think no. Ok, good job. Rồi, he didn't used to play, đó là một. Thứ hai, used to read a lot, chính xác. Thứ ba, what did he used to read? Right, would read everything, đúng không? Rồi, rất là dễ. Nhắc lại là ở phủ định của used to thì mình có thể thêm didn't vào nhưng mà phải bỏ cái phần quá khứ của used đi trả lại cho didn't, được chưa? Và khi mà không sử dụng trong quá khứ nữa, không sử dụng didn't nữa, không phủ định nữa thì mình trả lại quá khứ cho use. Rồi. Và với câu hỏi với câu hỏi thì cũng tương tự thôi. What did chủ ngữ cộng với use là được. Right. Okay, quite easy, huh? Now let's move on to the exercise where you would put would or used to in the blanks right here. Right, number one. Will you use used to or would? Used to. Okay, can you read the whole sentence for me? Used to work as a journalist for a science magazine. Okay, thank you. Okay, now I don't think you need to read the whole sentence anymore because your throat is still hurt, right? Okay, just read the answer for me. Like used to work. Okay, number two, what is it? So they used to go. Okay, years ago they used to go on holiday abroad every winter. Rồi câu này thì cô sẽ chọn được cả hai luôn. Used to go hay là would go gì cũng đúng. Cô lại đang thiên về cái would go hơn, được chưa? Years ago they would go on holidays abroad every winter. Nhưng mà mình chọn used to go cũng đúng. Bởi vì tức là nhiều năm về trước, đúng không? Nhiều năm về trước tức là bây giờ thì không còn nữa. Cho nên là cái hướng used to go vẫn đúng. Đó. Rồi, tiếp câu số 3. That actor used to have really long hair. Okay, that actor used to have really long hair. Good job.
Rồi tại sao ở đây lại không thể là would được nhỉ? Tại sao ở đây không thể làm cái would được nhỉ? Tại vì Ừ, nếu như đoán mà con em Minh giải thích đi. đoán thế mình nghe thuận hơn. Nghe nó thuận hơn. Trên kinh nghiệm. Dựa trên kinh nghiệm. Rồi bây giờ mình thử thay thế would vào xem có hợp lý không nào. That actor would have really long hair, now he's bald. Như mình đã nói là would nó nói về một cái thói quen trong quá khứ đúng không nhỉ? Và thói quen thì phải là lặp đi lặp lại đúng không? Vậy thì cái việc mà sở hữu cái tóc dài này mình có thể nói là lặp đi lặp lại được không? Không. Không đúng không, không thể that actor kiểu như là có cái thói quen là giữ tóc rất là dài, mình dịch ra tiếng Việt thì thấy ok đấy, nhưng mà trong tiếng Anh thì nó không thể như vậy được. Nói là would là nói về thói quen trong quá khứ, cho nên là sẽ là lặp đi lặp lại, cái hành động này không lặp đi lặp lại được. Và trên hết là nó đã kết thúc rồi, bây giờ nó không còn tồn tại cái việc mà nuôi tóc dài này nữa. Đó cho nên là used to have chính là cái trả lời của mình. Chắc nó nói về một cái nói về việc từng làm trong quá khứ, bây giờ không còn làm nữa, bởi vì bây giờ cái kết quả nó đã khác rồi. Rồi, số 4. She và where. This Did she used to wear glasses before she became a model? Ok, did she wear glasses? Ok, cái này là didn't hay là did cũng được nha. Tại vì với câu hỏi là didn't ở đầu ấy thì mình sẽ giống như kiểu là ngạc nhiên lắm luôn. Không phải là cô ấy từng đeo kiếng trước khi trở thành người mẫu hay sao? Đó. Rồi, số 5. Lots of people used to follow him on Twitter. Used to follow hoặc là would follow cũng được. Để cho used to follow hoặc là would follow cũng được. Rồi, bởi vì mình nói cái would là một cái hành động trong quá khứ, mình có thể nói theo cái kiểu là thói quen lặp đi lặp đi lặp lại, hoặc nói về một việc mà người ta có thể làm trong quá khứ rồi đó. Đó, vậy thì người ta sẽ follow, người ta như đã từng follow anh ấy rất là nhiều trên Twitter, nhưng mà bây giờ anh ấy không còn nổi tiếng nữa rồi, cho nên là không còn cái việc đó xảy ra nữa. Right, thiên về used to follow chính xác hơn, đúng vậy, và dễ hơn cho mình nữa. When I was younger, I was so poor, So, uh, but I would never accept the invitation to go out. Rồi, I would never accept invitations to go out, would never hay là never used to gì cũng được ha. Rồi, would never thì nó sẽ mang cái nghĩa kiểu là điều gì đó mình có thể làm trong quá khứ đúng không? Có thể làm. Mà có thể ở đây không phải mang tính là khả năng, mà mang cái nghĩa kiểu như là ờ, việc gì đó có khả thi hay không. Chưa? Rồi. Rồi, vậy thì mình đa số thấy ở đây là câu nào mà có thể xài được would ấy, thì câu đó chắc chắn có thể xài được used to. Đúng không? Câu nào xài được would có thể xài được used to, nhưng không đúng với trường hợp ngược lại. Được chưa? Xài được used to không có nghĩa là xài được would, nhưng xài được would thì chắc chắn xài được used to trong đó. Is that okay? Okay. Right, thank you. Right. Decide if the highlighted words in the text below are correct or incorrect. Correct any mistakes in your notebook using the correct form of used to or would, or the past simple where neither is possible. Rồi, đề bài như sau. Ở đây là mình có một cái bài đọc với rất nhiều từ đang được highlight. Rồi mình hãy kiểm tra xem những từ này đang được viết đúng ngữ pháp hay là không, đang được sử dụng đúng ngữ pháp, đúng mục đích chưa. Rồi nếu như mà có chỗ nào chưa đúng thì mình sẽ sửa lại. Và nếu như mà mình không thể sửa được used to hay là would ấy, thì mình hãy thử xem là cái past simple có thử được không nhé, có sửa được không. Tức là cách sửa là sửa used to cho đúng, sửa would cho đúng, hay là đưa về thì quá khứ đơn, nếu như là sửa thành used to với would đều không được. Được chưa? Right, I give you 1 minute and a half to read through the text. Cho mình 1 phút rưỡi để mình đọc hết qua bài đọc nha. Oh, sorry.
Rồi, được chưa? Uh, Okay, now number one. Like the word number one, used to have, is it correct or incorrect? I think it's correct. Number one is correct. Good job. So how about number two? Is it correct or incorrect? I think is incorrect. Incorrect. Okay. Okay, so can you wait me a moment? Yes, yes. Right, I am back. I'm so sorry. So Okay. sorry. Okay, so someone came to my house and none of my parents were downstairs, so I had to went down. So sorry. Okay, back to the lesson. Okay, number two, you said it is incorrect, right? So how will you fix it? I guess in the word own to use to own. Used to own. Good job. Rồi, như mình đã nói, would own là đang là cái habit thì nó phải lặp đi lặp lại ha, lặp đi lặp lại. Rồi, next, number three, didn't used to have. I think it's correct. Okay, you think it's correct. Okay, good. A well-known actress and former model didn't used to have money problems. Okay, good. Number four, she would enjoy a successful career for many years. I think it's incorrect. Okay, so you will fix it. How? You used to enjoy it. Used to enjoy, or you just say enjoy. Okay, she enjoyed a successful career for many years until a studio won more than. Okay, right, so I really don't know how to explain it to you because I like you, I would also choose to use to enjoy. Giống như Minh thì chỗ này cô cũng đang sai, là cô cũng sẽ chọn là use to enjoy hơn là enjoy ed ở đây, được chưa? Rồi. Okay, next, number five is It's incorrect. incorrect, and the correct answer is Last. lasted, right? Ok, chỗ Yes. này thì không thể nào mà mình nói là used to last hay là would last được, bởi vì như mình đã nói là hai cái cấu trúc này không được phép sử dụng để nói về thời lượng hay là một cái sự kiện gì đó kéo dài trong bao lâu. Vậy nên chỉ có đưa về quá khứ là thích hợp nhất. Rồi vậy thì trong cái trường hợp đấy thì câu số 4 đưa về enjoy cũng là đúng rồi. Tại vì ở đây mình thấy có cái cụm chỉ thời gian đúng không? For many years, tức là cái việc nào đó diễn ra trong bao lâu, kéo dài trong bao lâu. Cho nên là would enjoy hay là used to enjoy cũng không được. Đó, phải là enjoy ed. Rồi tiếp theo luôn câu số 6. Number 6. Footballer German Pennant used to be the most expensive teenager in history. Good. Okay, used to be. And number 7. But the trouble young star behave. I think behave. incorrect. Okay, you said it's correct. I think it is correct.
Bởi vì đây là một cái thói quen lặp đi lặp lại cái hành động mà cư xử kiểu như rebelliously là cư xử một cách nổi loạn này, đúng không? Cái việc cư xử nổi loạn nó cứ lặp đi lặp lại. Cho nên ở chỗ này would vẫn hợp lý nhé, được chưa? It would make sense right here. Right, do you have any question for this task? No. No, ok. Rồi nhắc lại là đối với used to và would thì mình sẽ dùng để nói về những cái hành động trong quá khứ, nhưng mà cụ thể hơn là như thế nào? Used to nói về một việc đã từng xảy ra, đã từng làm nhưng bây giờ không còn làm nữa. Rồi would thì sẽ nói về một cái thói quen mà mình có thể lặp đi lặp lại trong quá khứ, được chưa? Rồi, và tiếp theo là trong trường hợp mà trong cái câu nó đang sử dụng mô tả một cái sự việc gì đó xảy ra trong khoảng thời gian bao lâu hoặc là kéo dài trong vòng bao lâu ý, thì mình không được phép sử dụng cả used to và cả enjoy luôn, được chưa? Đó, rồi ok, good job. Rồi, mình còn thời gian, that's right, we still have time, so let's do this quickly because we still have time for the last lesson. Last task, mình vẫn còn thời gian cho một bài cuối cùng nữa, đó là bài số 9. Vậy thì mình sẽ làm cái bài này thật nhanh thôi. Correct form of the words in the bracket. Do not change the order of the word. Mình sẽ không được phép thay đổi thứ tự của các từ. Được chưa? Yes. Gary used to want to be a vet. That's right, used to want to. Nó hơi bị lằng nhằng một chút xíu tại vì cái used to nó không tách ra được. Mà nếu mà đi với want thì phải là want to mới đúng, được chưa? Rồi, ok, câu số 2. When you were younger, did you used to have a favorite toy? Chính xác, did you used to have a favorite toy? Rất đơn giản. 3 years ago. Years ago, people didn't used to want to become celebrities as much as they do now. Đúng rồi, ok, didn't used to want to become celebrities as much as they do now. Right, number 4. He was such a lazy student that would do his homework 5 minutes before the class. Okay, he would do his homework 5 minutes before the class. Nice. Right, number 5. Isn't that Ali? Did she used to be at your school? Chỗ này thì Didn't. did hay là didn't thì cô thấy cũng hợp lý cả. Isn't that Ali? Did she used to be at your school là một cái câu hỏi theo kiểu là mình thắc mắc, mình không biết, mình muốn biết sự thật thì mình sẽ bắt đầu câu hỏi bằng did, đúng không? Đó. Còn nếu như mà mình đã ngờ biết được sự thật rồi và mình muốn khẳng định lại một lần nữa thì mình sẽ dùng đến cái câu hỏi dạng didn't. Didn't she used to be at your school? Chẳng phải là cô ấy đã từng học ở trường của bạn sao? Được chưa? Rồi 6. My parents would let me stay up late at weekend. Ok, cũng đơn giản thôi, không có gì khó ha. Right, nice. Rồi, và bây giờ là nội dung của câu hỏi cuối cùng. Right, task 9. Think about when you were 5 or 6 years old. Talk about these things you used to or would. Right. Favorite toys you play with. Right, so at the age of 5 or 6, did you used to have a favorite toy? Did you used to have any favorite toys? Yes, I have. I have my favorite toys. Was a Lego toy. I have a lot of like Good box memories? of Ah, boxes of Lego, and I have created a lot of lots of like stuff. you mean like buildings and like figure, right? Figures, mô hình đúng không? Figures, mô hình. Yes, I'll play as lost when I'm alone. Okay, you played with them a lot when you are alone. Okay, right. Remember to put your answers in the past tense because Yes. I asked you the question with used to, so it means that you need to understand the context and put everything in past tense. Is that okay? Okay. Okay, right. Right. So you should say, yes, I did. I used to have my favorite Lego toys, right? I used to have boxes of them.
right? And I created many things with them, like buildings or figures. And I played with the Legos most of my time when I'm alone, when I was alone. Right. Good job. So how about the books you read? Did you used to have any favorite book? I think no. A kid only 5 or 6 year reading book is kind of unusual. Okay, unusual. Okay, I like that answer. Right. Maybe not, because I am teaching like I am teaching students who are about 7 or 8 years old, 7 or 8 years old. And you must know that their knowledge nowadays are much better than what we used to have, right? Okay, so for example, this morning I asked my student, where's Africa, or what is Africa? He answered very confidently, it's Jofi, right? And he's only 8 years old. And I was like, when I was 8 years old, I didn't even know where China is. I didn't even know where China is. No mention, not to mention Africa. So I was actually surprised about the fact that he knew about Africa and all the other continents like Australia, North America, and things like that. Right. Okay. So I asked him, where did you learn that? He said, I read on the internet and I read in books that my mom bought for me. See, he's 8 years old. He could do things like that. Yeah, because like I just see them like reading a books like it's similar to comics with lots of picture. Yeah, it's rare to see them to read a book with only word uh, well, like it. understandable, because at the age of 5 or 6, it is easier for children to understand new knowledge by pictures. Because Yeah. they cannot even spell correctly. They cannot even spell correctly. So letting them read books with a lot of words can improve their vocabulary, but it's very boring for them. They cannot pay attention. They cannot focus for too long. Right. So because we belong to the older generation, right? Wait. Oh no, no. I I belong to the older generation. You're still the newer generation, right? When was your birthday? When was your birthday? Yesterday was in No, no. When 20 when year the 26 26 22? No, no, no. I mean, what year were you born? Like in what year? 2006. 2006. See, so you belong to the newer generation, right? Newer generation, like 2K. I belong to the older generation. I was born in the 1990s. 1990s. So at that time, children at the age of 5 or 6 didn't have so much knowledge about the world like you did. So understandable, right? So right. So how about friends that you had? Like, do you have friends that you used to play with, or do you have friends that you used to play with but no longer play with? I think I have no friend, yeah, in knowledge. In primary, I don't know why. I I just yeah, at the playtime, I just in the school, I just sitting was sitting on the corner of the or of the class and just didn't speak to anyone or play with anyone. And my teacher had told my mother to have me the doctor for the kỳ của cô. Autism. Yeah. Right. So many teachers are like misunderstanding between autism and like being introverted. Right. Do you know the word introverted? Not really. Introverted is the kind of personality that makes you don't want to talk to anyone, like not don't want to. You are very shy to talk to new people. You are shy to connect with other people. You just want to be in your own world, right? That is introverted.
Nó là thuộc cái kiểu mà người mà ngại tiếp xúc, hướng nội, chính xác hơn là hướng nội, kiểu người hướng nội. Right. So many teachers are misunderstanding between the early signs of autism, những cái dấu hiệu sớm của sự tự kỷ, and like the signs of being introverted, những cái dấu hiệu của việc là người hướng nội, đúng không? Right. Okay. But being introverted doesn't mean that you will never have friends. You should have like one or two friends that you can share things with, right? Okay. Right now, even when you're in middle school, you still need to have some friends to talk to, or else it's going to affect your personality in the future, right? So when you grow older, you need to work with the others too. So right now, find some friends and make friends with them. It's not that difficult. Right. Okay, so let's talk about some things that you enjoy. Do you have something that you used to enjoy but no longer enjoy anymore? Do you have Do you have something that you used to enjoy but no longer enjoy it now? I don't know. I'm not remember. You don't remember really? Yes. So how about a game? How about a game? You said you play games a lot. So do you have any Yeah. games that you used to enjoy? But I keep playing game until now. Oh wow, Yes. really? You still Yeah. playing games until now? I mean, the Yeah. same I'm game? not. No, not the same game. Playing a game in only one game in the lost time is like you are like addicted to it. Yeah. I'm Okay. like I have like I like games. I like to play a lot of the kind of that. I want to try some new motive about it. Ah, Explore and I want I like to uh want to know how to they make a game like that. Yeah, ah, not only playing that. It's kind of boring. okay. So what I'm understanding is that you don't play one game forever, right? You never play Yes, one game forever. You play a lot of yes, different games to like experience what the feelings of that game is like, what the mechanics are, right? yes, It's like you yes, experience the game, not you play the game. yeah. Okay. So there like there's nothing like a game that you used to enjoy but no longer enjoy. There's nothing like that. Không có cái nào như vậy đúng không? Không có cái dạng game nào mà con chơi theo kiểu là chơi mê say mê hồi xưa nhưng Yeah, bây giờ chơi lại thì không chơi nữa. yes, that's right. Okay. Right. So I am a very like big fan of games too. I play a lot of games, but like the games that I like to play are not combat heavy, not combat heavy. Game của chơi thì nó không có thiên về đánh nhau, cho nên là chơi những cái game nó nhẹ nhàng hơn thôi. Do you know The Sims? Seems Sims, quite famous, quite famous. role play games. Not a role play game, it's like a simulation game, Ah, game giả lập như thế nào. yes, Right, I know, right. I know. Yeah, so you create a character and you let that character live the life of live the life inside the computer, inside the game. You build houses for them, you give them a job, or like you create a personality for them. That is the Sims, right? Yeah. Right, now you understand. Right, Yes. the symbol for the Sims, cái biểu tượng của game Sims nó như vậy nè. Nếu như mà con chưa có nhớ ra, it's a diamond shape, một cái hình thoi như vậy. Right, a green diamond. Right, so for the Sims, I used to really like it, but if you ask me to play it right now, I think I will like I will reject that offer. Nếu như mà bây giờ mời cô chơi chắc cô từ chối, because one, it is very time consuming, chơi rất là tốn thời gian. Two, it is too heavy for my laptop. I mean, I play games and work on the same laptop, so I cannot put everything inside it because it will get very hot and it is not good. Right. I don't have my own PC. Cô không có cái dàn máy bàn ở nhà cho nên là sẽ hơi khó. Right. Okay, so that is what I told you about games that I used to enjoy but no longer. So what games are you playing now?
because my PC is not very strong for game because the world of game is very big. Mhm. I like to watch a streamer playing popular games. So that is so I have more experience about it, and when I have chance to Right. play to play it, I will try to buy it and play it. Okay. Right. I know, but I'm just trying to like understand you more by asking that what game are you playing now? I'm just trying to see if you play the same games as I do. I play a game called Minecraft. Do you know it? Uh, uh, of course, Mm, I know that. yeah. Like it's understandable because you said you loved Legos. You love Legos, so I immediately thought that okay, you would love Minecraft, and yes, you did. You do. You love Minecraft. I know Minecraft. I don't play it because the graphic is not beautiful for me. The- The games are for the low PC because the graphic is not high. yeah, I know that. Uh, I buy games on Steam, but my PC cannot play it because it's too low. Oh, really? Wait. Yeah, my parents, yes, my parents living in the như cô nói là trong cái thời đại khác they, they have a bad effect with Like game because they see it if game make you like addicted. yes Okay, so and they have like they have negative and thoughts on game, right? They yeah have negative. yes that's right so so I cannot I cannot like told them to like, upgrade my PC. Understandable, really. So I just have chance to watch them play it. I, I, Okay. ha- I have my own money to buy that game, but I cannot play it. Okay, so Yes, you have to save more money in order to upgrade your PC, right? yes. Okay, right. Thank you. Right. Okay, so that is the end of the lesson today. Thank you for sharing your stories with me. Like I said, you need to control your grammar better, especially with the past tense, right? Whatever you do in the past, you need to put them in the past tense. Right. Okay. Every single situation, every single event that happened in the past, you need to you need to put the verbs in the past tense so that people know you're talking about the past, and that is the way you won't make any mistakes in your speaking. You need to remember. Right. Thank you so much. Okay. I hope that in the future you will have enough money to buy your own PC. Just don't buy a laptop. Well, what do you say? So when you are a college student, you need a laptop. But if you want to focus more on gaming, you should not spend money on a laptop. That's it. Yeah, I don't have a own house to buy a PC. I but I can do it and làm lén lút là gì cô nhỉ? Like lén lút đúng không? Secretively or something like Uh, that. Right, I secretively. can upgrade it secretively. Oh, okay. Is that even is that even possible though? It's possible, but to upgrade it is need lots of money. Like if you want to upgrade it, you need to buy newer parts for the computer, right? Con sẽ cần mua nhiều cái phần mới hơn cho cái máy tính này đúng không? Anh như gọi là phụ kiện đúng không? Thì sẽ Ok, phụ kiện thì mình sẽ có cái phần cứng đúng không? Hardware đúng không? Hardware phần cứng, right? Or like accessory, đó, accessories đó, right? You need to buy accessories for your computer. Nhưng mà cái phụ kiện này theo cái kiểu là kiểu trang trí cho đẹp mắt thôi chứ nó không có tác dụng gì cả. Còn cái hardware, cái phần cứng mới đúng nè. Right, you need to upgrade the hardware, that is your PC, cái thùng máy đúng không? Đó. yes, yes, Right, right. so you have to go to the store and buy them. So how are you going to bring them to your house without your mom noticing? Yes, That's the big question. Right. yeah. So
just explain to your mom that games are not bad. It's just you need to persuade your mom by showing that you're still a good student. You're still able to balance between your game life and your study life. Đúng không? Yes. That's the thing. Okay. Or you should ask your mom to buy, so like to build a PC where your mom can see it, so she can control the time you spend on your PC. But that is not very comfortable for you, I know. Yes. Okay, I'll see you again next week. Thank you for coming to here today. I will see you again, right? Okay, rest well, rest more so that you can go back to school next week, right? Bye bye. Bye. See you next week. See you.